trà chúng ta qua trang web và thức để hay thẳng để quý vị thưởng thức ca khúc của em. Thì xin chúc cho quý vị luôn luôn hạnh phúc vui vẻ trong năm mới, và những thành công còn trì trệ sẽ được thể hiện trong năm mới. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Cảm ơn Trang rất nhiều, và xin mời bạn một sáng tác của Trương Lê Sơn, Chị Sinh đến.